Chàng trai 20 tuổi yêu bà dì 38 tuổi. Chưa từng có một mảnh tình vắt vai, cu cậu nhanh chóng chìm đắm vào tình yêu. Hai người vừa trải qua một đêm dài lãng mạn. Ngày hôm sau anh đến chỗ làm, nhìn thấy Hứa Tiệp đi tới, vốn định chào hỏi, không nghĩ tới cô nàng vậy mà chẳng thèm liếc anh lấy một cái. Mặc dù có chút xấu hổ, nhưng còn tốt là chưa ai nhìn thấy. Hứa Tiệp ngồi trên bàn làm việc của mình, nhìn thấy Tống Đài gửi tin nhắn đến, nhưng cô chỉ lướt thoáng qua một chút, cũng không có ý định trả lời. Đối với chuyện tối hôm qua, Tống Đài rất sợ bà dì này chẳng qua coi mình như trai bao cho nàng chơi, sau đó sẽ vắt chanh bỏ vỏ. Ngay khi Hứa Tiệp đến phòng cà phê, cu cậu lập tức bước tới, vốn tưởng rằng hai người quần quật suốt cả một đêm, mối quan hệ sẽ gần gũi hơn. Cu cậu này còn đang muốn tỏ vẻ đối với chuyện tối qua chính mình sẽ có trách nhiệm, nhưng tuyệt đối không nghĩ tới là Hứa Tiệp chẳng thèm để chuyện này trong lòng. Chúng ta chỉ là quan hệ đồng nghiệp thôi. Thế cái chuyện xảy ra tối hôm qua, cậu không cần để trong lòng đâu. Tôi làm không tốt sao? Tất cả chúng ta đều là người lớn, không cần thiết phải nói quá nhiều. Nhưng tôi vẫn muốn nói, chúng ta không cần có bất kỳ gánh nặng nào. Hơn nữa tôi cũng không thích lại để cho mọi người chú ý tới cuộc sống riêng tư của mình. Đối mặt với thái độ của Hứa Tiệp, Tống Đài quyết định phải đem bà dì già 38 tuổi này quật ngã dưới chân. Sau khi tan làm, Tống Đài liền hẹn Hứa Tiệp đi ăn để bày tỏ tình cảm. Hơn nữa còn đem ra toàn bộ tài sản của mình để bày tỏ thành ý. Đây là thẻ ngân hàng của tôi, cùng thẻ lương là cùng một cái. Bên trong có 12 vạn tiền tiết kiệm. Cái đó là chìa khóa xe của tôi. Cô yên tâm, cái xe đó tôi thanh toán rồi, không phải thế chấp, về sau còn có thể đổi một cái tốt hơn. Điều này cũng làm Hứa Tiệp hết sức cảm động, nhưng cô cũng rất tức giận. Tống Đài, anh đốt làm trò giúp tôi nhé. Đừng bắt tôi làm con tin bởi đạo đức chứ. Tôi cảm thấy tôi có lẽ phải có trách nhiệm với cô. Tôi không cần anh có trách nhiệm với mình. Tôi từ chối, cô trước đừng có vội từ chối. Tôi muốn phát triển theo hướng tốt đẹp hơn. Ngoài ra tôi đem những đồ vật này giao cho cô có thể cảm thấy có cảm giác an toàn hơn một chút. Tôi một mình rất có cảm giác an toàn. Hơn nữa tôi không quan tâm tới tình hình tài chính của anh. Tôi cảm thấy có thể theo đuổi cô. Tôi không cho phép anh theo đuổi tôi. Đối mặt với cô cậu ngốc nghếch đáng yêu này, Hứa Tiệp rất là ưa thích. Nhưng cô còn chưa có chuẩn bị tâm lý cho tình yêu. Chị Hứa Tiệp à, vậy để tôi nói theo một cách khác. Chị phải có trách nhiệm với tôi. Tôi đối với cậu có trách nhiệm gì? Cô cậu chỉ mới thốt ra được nửa câu, đoán chừng tất cả mọi người đều hiểu. Đối mặt với Hứa Tiệp không ngừng từ chối, cuối cùng Tống Đài cũng triệt để hết hy vọng rồi. Hứa Tiệp nhìn Tống Đài tội nghiệp thật đáng yêu, vì vậy liền cho cô cậu một cơ hội, dùng phương thức ném đồng xu, quyết định xem Tống Đài có thể theo đuổi mình hay không. Mặc dù có chút qua loa, nhưng Tống Đài vẫn lựa chọn đối mặt. Tiền xu ném ra ngoài, Tống Đài một mực trố mắt chờ đợi kết quả. Bàn tay Hứa Tiệp chậm rãi mở ra, cô không thể không thừa nhận nha. Không nghĩ tới cậu lại may mắn như vậy. Tôi chỉ cho cậu cơ hội theo đuổi thôi. Cho tôi một cơ hội, tôi sẽ cho cô một đáp án hoàn hảo. Lúc này Tống Đài vô cùng kích động. Sau khi về đến nhà, Hứa Tiệp vẫn nhìn chằm chằm đồng xu trong tay mình. Cô yên lặng đặt cược vận mệnh của mình, lại là mặt ngửa một lần nữa. Cô lần nữa ném lại đồng xu, vẫn cho ra đáp án như vậy. Lúc này cô rốt cuộc đã hạ được quyết tâm.